Chào anh em thợ máy và các bạn nhé. Nay tôi xử lý lại cái vấn đề mà thay xích cam xong là nổ lên máy vẫn kêu kêu còn to hơn lúc chưa thay các bạn nhé. Đây là cụ thể là chiếc xe trước màn hình nhé. Và các bạn chú ý theo dõi. Tôi sẽ cụ thể và chậm lại cho các bạn dễ hiểu các bạn nhé. Đây các bạn để ý cái xe này tôi phải tháo bên cam ra nhé các bạn nhé. Bên cam đây là bên cam mà xích cam này là xích cam mới thay các bạn nhìn này. Đây là xích cam mới thay này và cái piston này mới thay luôn. Các bạn hình dung ra chưa? Đây bây giờ tôi sẽ tháo cái con piston này ra trước. Tháo cái này ra trước nha các bạn nha. Đây là tôi tháo cái piston và cái lò xo kiểm tra. Này là mới thay xích cam vừa rồi thôi các bạn nhé. Thay vẫn kêu, đi được vài hôm đã kêu rồi. Và tôi tháo ra kiểm tra lại các bạn nhìn. Đây là cái piston nhá. Cái piston này nó bị cọ sát lâu năm vào cái cần này, cần cam này nha. Nó mất cái cao su ở đây rồi. Bây giờ các bạn phải thay cái này mới là đầu tiên này. Đây là lỗi do người trước làm không để ý các bạn nhé. Tiếp theo nữa là cái cần cam này các bạn nhé. Các bạn quay gần đây, quay gần tí. Đây các bạn nhìn nhé. Ngày trước là thay xích cam chắc là thay tắt, tháo đây thôi. Thế bây giờ tôi tháo ra đây kiểm tra thì tôi thấy cái chỗ này là không có bánh tì cam các bạn nhé. Và tôi sẽ tháo này ra để kiểm tra xem nó không có bánh tì cam thì chắc chắn nó sẽ kêu rất to rồi. Và thậm chí sắt này nó còn cào mòn luôn các bạn nhá. Quay gần đây. Đây các bạn để ý đây cái cần cam, cần ở bánh tì thì do đây các bạn nhìn xích cam nó cào mòn gần một lửa rồi, cào mòn gần hết rồi. Đây mới thay vào nó cào này nhá, nó không có bánh tì. Thường nắp vào xe thì bánh tì nó ở chỗ này các bạn hình dung ra chưa, bánh tì nó tì với cam. Như thay xích cam là không biết quên hay không, hay là có lắp hay không, tôi sợ nhất là quên không lắp các bạn nhé. Quên không lắp cái bánh này, thế bây giờ xe chạy cái sắt nó tì vào sắt, nó cào mòn các bạn nhìn. Thì trường hợp này khá là nguy hiểm nha, rất nhanh hỏng xe. Đấy các bạn để ý xem cái trường hợp rất nhanh hỏng xe và xích cam nó cào mòn cái sắt này như này. Thì đây các bạn nhìn nó ăn mòn. Bây giờ xích cam này là không giữ lại được các bạn nhé, xích cam này phải thay mới luôn. Hôm nay tôi quay clip để chia sẻ cho các bạn về vấn đề là thay xích cam xong mới thay được chưa được một tuần các bạn nhé, mòn luôn cái sắt này. Đấy là cái phần tì là quên, cứ cho là quên không lắp cái bánh tì này đi. Đúng chưa? Tiếp theo nữa là cũng không tháo cái này ra kiểm tra, cái piston này không tháo ra kiểm tra. Nó có một đầu cao su ở đây là tháo ra tôi không thấy đâu cả các bạn. Nó bị đánh nát và nó xả theo dầu ra rồi các bạn nhé. Phải thay hai thứ này, cái cần này thay luôn cần khác các bạn nhé. Nó mòn một lửa này nó không dùng được nữa, các bạn phải thay luôn cần khác. Thì sau đó các bạn thay xích cam vào là ok các bạn nhé. Đây là trường hợp mà vừa thay xích cam được có vài hôm được kêu luôn, kêu to hơn các bạn nhé. Như vậy là vừa rồi tôi hướng dẫn cho các bạn cái vấn đề về bên cam nhé. Khu vực bên cam, bên lốc điện bên cam này, thay xích cam xong được vài hôm lại kêu to hơn cái lúc chưa thay. Tất cả lý do ở trên chiếc xe này tôi đã trình bày trong clip rồi nha các bạn nhé. Bạn nào còn chưa hiểu thì mời các bạn vào bình luận bên dưới, tôi sẽ trả lời cho các bạn một khi rảnh rỗi các bạn nhé. Tôi xin tạm dừng video tại đây.